đôi khi lưu bị ba em chỉ ra đi mình đi thời gian nó không thoải mái gì trừ. Đây là bắt đầu trời nó lay là vừa đúng không? Từ Trung Quốc qua đây là những người thẳng thanh phục binh, họ trốn từ Trung Quốc họ trốn qua đây, họ được chúa Nguyễn mình cho bác gọi định cư xây dựng nhà cửa chùa chiền ở đây. Rồi người Hoa. Đúng rồi. Bây giờ là người Hoa quản lý ở đây. Cái này là hội quán Hải Nam. Hội quán Hải Nam là do một hội đồng quân tỉnh Hải Nam của Trung Quốc thành lập đây. Trong này là nó thờ 108 vị, thì những người mà ngày xưa họ đi từ bên kia qua bị lập viện, người Hải Nam đây về đây họ thờ. Cái này đình Minh Hương. Đình Minh Hương đại diện cho người Minh, Phản Thanh Phục Minh đó, là người Minh đó, là người Hán. Trung tâm của họ đây. Cái này là quân công, tàu quân công, con quân trụ. Cái này làm bằng đồ ở đây. Đây là bắt đầu từ người Trung Quốc đây nha. Nhà người Trung Quốc thì đặc trưng của họ là cái này là chưa trùng tu nè. Gỗ mấy ngón âm dương, cây cửa nhà là hai góc quái là âm dương con mắt của người Nga. Là phước kiến hội quán được thành lập năm 1757 do hội đồng nhân dân phước kiến của Trung Quốc thành lập. Cái này cũng không thờ Tôn Thái ở đây đây. Trong này chỉ thờ Bà Thánh Mẫu luôn này. Buổi sáng thì nó như vậy, nó yên tĩnh vậy. Nó đẹp kiểu riêng. Đúng rồi, nó đẹp về cổ kính đồ á. Còn tối thì nó thông tin về thuyền bè hoa đăng rồi. Cái này trường học của Trung Quốc nè. Ở đây nó tạm là trường học của Trung Quốc, Trung Hoa Lễ Nghĩa. Bây giờ hôm nay họ đi cho thuê hết, không ai sinh sống như vậy. Khu này nó bị lũ lụt á. Nó xuống cấp với lại nó bị lũ lụt, cho nên họ cũng sinh sống trong này. Cái này là bảo tàng gốm sứ do người Nhật xây dựng. Gốm sứ mậu dịch, người Nhật xây dựng ngày xưa. Người Nhật đấy là đầu tiên họ xây cái cầu Nhật Bản rồi nói là di sản văn hóa thế giới. Bây giờ nó đang tháo dỡ để trùng tu. 410 mấy năm. Buổi sáng mà đi chụp hình cưới buổi sáng ở đây mà sáng sớm như thế này đi chụp hình đẹp lắm. Còn mà nó mặt trời mà nó lên rồi lại người đi qua đi lại dạo ngoài mấy người chạy cũng nổi thôi, dần ở đây thì được vậy chụp cái hình giờ này đẹp. Tại hôm qua em định đi nhưng mà em thấy đông quá. Tối hôm qua, chiều hôm qua à? Hay sáng hôm qua? Lúc mà em gặp anh. Định đi Thích Lô đấy hả? Đông lắm, em có quay phim cũng không thấy được cái gì á. Cái này là yên tĩnh nhất. Cái này là tượng đài của ông Ca Diếp. Ông này là kiến trúc sư người Ba Lan. Năm 89 ông đến đây ông khám phá được cái cổ này. Sau đó ra thế giới quảng bá nó thế giới. Năm 99 là UNESCO đến đây công nhận mình di sản văn hóa thế giới là nhờ công của ông này. Tốt triển trực ở đây đây.
Nội ấy. À. Đây là Quảng Đông Hội Quán. Cái này thành lập năm 1886. Cái này là thời quân công Trương Phi Lưu Bị ban đánh giữa Vườn Đàn. Trước mặt mình là cầu Nhật Bản, trụ cầu á. Nhưng mà nó đóng cửa nó trùng tu rồi. Cái này là trong một tiền 20.000 mình nó có cái hình trụ cầu này. Nói chung em đến đây 2 lần rồi nên là không thấy cũng không sao. Hơi tiếc. Bây giờ nó trùng tu rồi. Người ta có trùng tu luôn cái đường sông rồi. Chứ để bao nhiêu năm trời nó làm với lại ngày xưa nó làm nước này nó theo con nước mà nó cạn nó hôi lắm, nó dơ nó hôi lắm, nước lớn rồi nó bình thường. đúng nên nó dâng lên. Nước buổi sáng thì nó lớn, chiều nó cạn. Chứ con mình qua kia vòng nữa hay mình đi hết cái vòng bên này xong mình qua kia. Tại vì buổi chiều em đi á nó đông, ra đi mình đi thời gian nó không thoải mái gì trừ em đi thoải mái thời gian. Nó đi này nó mới nhanh ấy. Đúng rồi, với lại em đi buổi chiều ví dụ như đi xích lô này họ không có đi thời gian mà đi lâu cho em để được đâu. Tại vì thời gian họ đi làm cái tầm từ 4 giờ đến 6 rưỡi là hợp lý rồi. Cho nên là thời gian của nó họ buổi sáng thì nó dễ. Cái đây là khu phố người Pháp đây, dưới nó là Pháp, đây là người Pháp. Cái này là người Pháp. Sang kẻ hôm nay là nhận gì Trung Quốc. Khu này là những nhà hàng ăn uống này, không khách vào trong buổi tối được ăn uống này rất đông. Ngày xưa là người Pháp mà làm phòng. Đây là nhà cổ Tả Thiết, nhà cổ lâu đời nhất ở đây 300 năm. Cây cầu là đậu xanh, kỹ dòng chữ này đậu xanh ý vị. Cái này là hạ lưu của sông Thu Bồn, là thương cảng lớn nhất Đông Nam Á mình ở cuối thế kỷ 16 và thế kỷ 17. Thương cảng này nó có tên là Phaiko, nó là điều tơ lụa. Ngày xưa những nước như Pháp, Nhật, Trung Quốc, Bồ Đào Nha, Ấn Độ, Hà Lan để giao thương thương cảng này. Sau này nó mới hình thành cái khu phố này. Có đi thuyền không? Đông. Đông quá à. Bây giờ em cũng đi nhiều rồi. À. Sáng ngồi đứng một bên hồng.
Anh có chở khách sớm này không? Anh thường đi sớm, thứ hai là đi chụp hình cho khách á. Khách thích có nhu cầu chụp hình chiều sáng thì còn nói chung là cũng biết chụp hình cũng biết, mà khách mà qua đi mà thuê người đi chụp hình là tốn tiền nhiều lắm, nên là mình giúp khách chụp hết, mình lấy tiền xích lô thôi, còn mình giúp khách chụp hình đồ ra. Anh làm vậy sau này người ta có bạn bè người ta giới thiệu cho? Cũng có chứ, cũng có người đi rồi giới thiệu với bạn bè tới đi rồi á, có. Nói chung là mình cứ vui lòng có đến, vui lòng có đi thôi. Sang năm hoặc là năm vài năm sau họ có thể quay lại cũng có tìm mình. Đi thoải mái thôi. Đi thì nhiệt tình giới thiệu cho khách đồ chỗ nào đẹp thì mình chụp hình cho họ thích. Thì chủ yếu là tới đây có một tấm hình đi về. Này là bài tròi. Cái này thì mặt trước là cái mặt sau đó là nhà dân ở đây, không có gì. Qua này vàng về lại là Đi cái này trước xong vòng về đúng không? thôi, Đi cái đây xong vòng về đúng không? đi vòng bên này xong bên kia, còn lại đây chứ, qua đây có đường về. Qua đây là đón mặt trời luôn rồi thì. Tức là đi hướng này, đi hướng này rước đúng không? Có đi hướng này rước đúng không? Vâng, đi hướng nào mà lúc quay về mình đón được mặt trời? Đây này, đi hướng này. Mình qua cầu bên kia à? Không, nó không qua được. Để anh đạp lên kia rồi vòng ngược lại. Ok. Em đi dọc lại đường này cho anh quay phim ở đây. Đẹp quá này. Nhà này có tiền cho cái nó trong tiền. Trùng tu này là vẫn bắt buộc phải theo nhà nước Đúng rồi, được cái quy chế nó vẫn phải là cho nó đẹp. xây dựng cái khu cổ. Nói chung là không được xây nhà cao tầng, không phải xây như thế đâu. 2 tầng thôi. Cái nhà nào đó là nhà nước họ cũng đưa ra quy định xây dựng nó như nhau. Để này này vô trong này, lấy điện thoại học vượt về đây là thấy mặt trời rồi. Bốn, năm, sáu, bảy, tám. Thôi, Duy, động tác đá gậy, chuẩn bị. Hai, ba, bốn, Sáng thì là mặt trời nó di chuyển lên đây chứ không là nó nằm dưới kia. Cái cầu này quay phim này.
chợ xây lâu rồi. Sao? Chợ xây lâu. Chợ này hả? Chợ này ngày xưa cái người Pháp xây dựng á. Sau này nó xuống cấp rồi, bây giờ xây lại á. Cái ngày xưa thì chợ này là có rồi. Đây là cái chợ. Đây là Quán Hải Nam. Nhà của Pháp. Nhà của Pháp xây. Cái này là điện thôi. Mà cái mái này giống cái mái giống Pháp. Ví dụ như cái biểu cái khu người Pháp đó, đối diện với khu của em đó. Cái này là cái dinh ngày xưa làm việc của người Pháp này. Đâu qua hành chính của họ ngày xưa. Nhà công ty may mặc Gia Ly nó riêng nó làm. Đây là cái bì nổi tiếng á, chỗ ăn khách sạn luôn.